Bỏ vào từ từ. Hành trình qua Mỹ định cư của anh như thế nào? Lương ở Mỹ bao nhiêu thì gọi là thấp, cao, trung bình để sống ạ? We are going to the Hi, good morning. Mình mới đi tập về, bây giờ mình sẽ làm đồ ăn sáng và chuẩn bị đồ ăn trưa. Thường thì mình đi tập về thì mình sẽ uống cái này, nó giống như là protein shake vậy á, nhưng mà nó làm nó shake sẵn luôn, uống rất là ngon, mình rất là thích. Lâu lâu mình có mua boba về mình bỏ vô mình uống. Còn cái này là creatine, uống để cho nó phục hồi cơ. Nếu mà các bạn nào mà có xem cái vlog đầu tiên của mình á, thì đồ ăn sáng của mình cách đây 3 năm tới giờ cũng y chang vậy, không có thay đổi gì hết. Mình cũng ăn chuối, blueberry với lại yogurt. Mình ăn mỗi ngày luôn, mình ăn mà kiểu như thèm luôn, kiểu như không có là mình chịu không nổi mọi người. Bây giờ mình chuẩn bị đồ ăn trưa luôn, thì mình thường là mình ăn ức gà, tại vì nói chung là mình không có thích ăn ức gà, nhưng mà mình muốn cho nó tốt cho cơ thể cho nên là mình phải ăn ức gà. Đầu tiên là mình bỏ nước nóng vô, sau đó mình lấy cái cây sous vide này ra, mình cắm nó vô trong đây. Cây này là mình được Thư mua tặng sinh nhật đó mọi người. Sau đó mình sẽ bấm nhiệt độ mình muốn là 149.5 độ F. Kế tiếp đó là mình bỏ thịt gà vô, thì thịt gà là mình đã ướp sẵn mấy ngày trước, mình bỏ vô cái bao ziploc á, thì mình sẽ để vô trong đây. Thì thường là mình phải hút chân không mình mới để, nhưng mà mình không có tiền mua máy hút chân không, cho nên là trên mạng người ta chỉ là để như vậy nè, bỏ vào từ từ để cho nó xuống, thì cái nước nó sẽ đẩy cái không khí ra, rồi mình sẽ zip nó lại. Đó, thì giống như là hút chân không luôn mọi người. Mình phải chắc chắn là mình zip nó lại, mình khóa nó lại, chứ mấy nước nó tràn như là coi như là nghỉ ăn luôn nha mọi người. Bây giờ mình sẽ chỉnh giờ là 1 tiếng đồng hồ. Vậy thôi, rất là đơn giản. Thì mình sẽ chờ trong vòng 1 tiếng thì nó sẽ chín. Thì cái cách nấu này á, nó sẽ làm cho cái thịt gà nó không có bị khô. Cái nãy giờ là xong 1 tiếng rồi, cho nên là bây giờ mình sẽ lấy ra cho mọi người coi. Thì kiểu nó sẽ giống như vậy nè, nó rất là kiểu như juicy, rất là mọng nước ở bên trong đó, mà chín nha mọi người. Đó, như vậy xong mình sẽ bỏ tủ lạnh, khi nào mình ăn mình sẽ lấy ra để mình để lên chảo, mình khìa chừng khoảng 1 phút là nó sẽ ngon, nó sẽ giòn ở ngoài và nó sẽ mềm, không có bị khô bên trong. Sáng giờ thì mình đi tập về, sau đó ăn sáng rồi nhảy vô họp. Mình có khoảng 4 cuộc họp liên tục, cho nên là mình chưa có làm gì hết. Bây giờ cái phòng mình như là cái đống rác nè, cho mọi người coi nè. Ok, đây là mền gói của mình chưa có xếp xong rồi mình ăn uống mình để tà le hết. Đó, thôi đó, thấy ghê không? Đó, cho nên là bây giờ mình sẽ phải dọn dẹp một tí xíu cho nó sạch, rồi mình sẽ tiếp tục làm việc. Lee LE December 24th. LE, yeah, 1E. Thank you.
Không biết mọi người sao chứ càng ngày mình càng sợ bị già cho nên là mình rất là kiểu như lo cho bản thân mình. Thì đây là một trong những chuyện mà mình phải làm, đó là uống vitamin. Bình thường thì mình sẽ uống vitamin D với lại dầu cá với lại vitamin E, để cho nó có đủ dưỡng chất kiểu như cho mắt sáng hơn hả. Bữa mình đi khám sức khỏe tổng quát á, thì bác sĩ có nói là mình thiếu vitamin D. Mà thật sự thiếu là cũng đúng, tại vì mình không có thích ra ngoài nắng. Mình thiếu trầm trọng luôn á mọi người. Cho nên là giờ mình phải uống rất là nhiều. Kiểu như là một cái này là 1 tuần, thì ngày nào mình uống nó có để thứ 2, thứ 3, thứ 4 nữa. Thì mình sẽ uống hết cái này, xong mình uống tiếp cái này. Thì 2 cái này là được 2 tuần. Để cho mình không có quên á. Lúc nào mình cũng để trước mặt mình để là mình nhớ mỗi ngày mình uống. Và tốt nhất là theo mình biết là uống vitamin vào buổi sáng thì nó sẽ tốt hơn. Còn nếu mà uống buổi tối thì uống nhiều nó cũng đi tè ra hết. Cho nên là nếu mà các bạn nào chuẩn bị già giống như mình thì nhớ chăm sóc sức khỏe của mình ha. Nhớ là uống vitamin mỗi ngày nha. Hi, hello mọi người. Lâu quá thì mình không có làm mấy cái video kiểu như nói chuyện chit chat với mọi người. Thì hôm nay mình muốn làm một cái video đó. Thì mình có post trên Instagram của mình để hỏi mọi người là có những câu hỏi nào mà mọi người muốn hỏi gần đây, hoặc là những điều gì mà mọi người chưa biết về mình thì mình sẽ trả lời giống như là chit chat nói chuyện với mọi người. Nhưng mà trước khi vô á, thì mình thấy kiểu như ngồi nói chuyện không thì hơi chán chán, cho nên là bây giờ mình sẽ đi ra ngoài bếp và làm bánh với làm trà sữa. Dạo này mình thích ăn ngọt lắm mọi người, tại vì mọi người nói mình ốm á, cho nên là mình muốn ăn ngọt, ăn đồ tẩm bổ vô để mình mập hơn. Thì ok, bây giờ mình sẽ ra mình làm bánh ha. Thì mình làm trà sữa, trà đen với trà xanh ngâm chung với nhau. Còn đây là bánh chuối. Thì đáng lẽ tới 3 miếng lận, nhưng mà mình ăn hết 1 miếng để mình làm demo cho TikTok của mình. Nếu như mà các bạn chưa biết thì mình cũng có TikTok. Các bạn nhớ follow mình trên đây để coi những cái recipe mà mình làm bánh. Với lại có rất là nhiều video mà mình không có post được trên YouTube hay là Instagram thì mình sẽ post trên TikTok. Thì mọi người nhớ lên TikTok chơi với mình ha. Nói chung là mình còn gà lắm mọi người, thì mình phải học rất là nhiều từ các bạn bè xung quanh để có nhiều nội dung hay hơn cho mọi người. Thì hy vọng mọi người lên coi, đừng có chê mình nha. Để uống miếng nước cái này, nãy giờ nói nhiều quá khác. Không biết mọi người sao nhưng mà mình rất là thích uống trà sữa hơi ngọt nhưng mà phải đắng, có nghĩa là uống xong rồi có cái vị đắng đằng sau á thì mình rất là thích. Mình không thích uống trà sữa mà kiểu như ngọt quá hoặc là béo quá, phải đắng nha mọi người. Ok, để bây giờ mình mở lên mình coi mọi người hỏi mình gì trên Instagram. Thì mình thấy mọi người hỏi khá là nhiều luôn á, cả mấy trăm câu luôn á, nhưng mà mình sẽ chọn ra nhiều câu mà hỏi đi hỏi lại nhiều lần á để mình trả lời. Câu đầu tiên, khi nào anh về Việt Nam? Mình á là mình rất muốn về Việt Nam. Mình cũng phải đến nuốt cái đó. Nói chung á là mình luôn luôn muốn về Việt Nam chơi. Nhưng mà thật sự là cái năm nay á là cái năm mà mình khá là thành công trong công việc, cho nên là mình cứ bị tiếc việc á, cho nên là mình không có dám về. Mình dự định á là tháng 8 hoặc là tháng 9 sẽ về, nhưng mà không biết như thế nào. Thì khi nào mình về mình sẽ thông báo với mọi người trên YouTube hoặc là Instagram. Thì mình rất là hy vọng là về mình sẽ được gặp mọi người, tại vì 2-3 năm mà mình chưa về. Ok, câu hỏi kế tiếp, hành trình qua Mỹ định cư của anh như thế nào? Câu này là câu được các bạn hỏi nhiều nhất, nhiều lắm luôn. Nhưng mà mình có trả lời trên một cái video Q&A của mình rồi, nhưng mà chắc mọi người chưa xem thì bây giờ mình sẽ trả lời lại.
năm 2014 thì lúc đó là mình rất là thành công ở Việt Nam. Mình có studio, mình có công việc ổn định. Nhưng mà mình là người rất là thích đi đây đi đó, tìm hiểu và trau dồi kiến thức á. Lúc đó mình muốn thay đổi bản thân mình, muốn mình giỏi hơn, và đi du học đó là cái ước mơ của mình. Cho nên là lúc đó là mình đã quyết định đi Mỹ, đi du học. Thì mình apply cho một cái học bổng ở một cái trường ở Texas. Thì mình được học bổng, sau đó mình đi. Thật ra học bổng cũng không bao nhiêu hết, học bổng đầu vào. Nhưng mà mình lấy cái đó là một cái sự cố gắng để mình đi. Lúc mà mới qua thì rất là khó khăn, rồi mọi thứ không có như mình nghĩ. Ở Texas thì khá là buồn. Nhưng mà sau khi mà mình đã chuyển lên đi học ở Boston, rồi sau đó đi làm ở New York á, thì mọi thứ đỡ hơn. Thì sau khi đi học á thì mình đi làm. Và sau khi mà mình đi làm á, đến bây giờ thì mình ở lại Mỹ. Nhưng mà mình không có biết là mình có muốn ở lại đây mãi mãi không. Cho nên là mấy năm nay mình vẫn suy nghĩ chuyện đó. Thì có thể là mình sẽ đi sống ở một đất nước khác, hoặc là có thể mình sẽ là về Việt Nam chơi với mọi người. Sống ở Việt Nam mình thấy cũng vui. Thì khi nào mà có cái kế hoạch gì mới thì mình sẽ update cho mọi người ha. Khoan để ăn cái đã đói quá. Sống ở New York thì chi phí thế nào hả anh? Nói chung là chi phí thì rất là khác nhau tùy theo mỗi người và tùy theo điều kiện của mỗi người. Nói chung chi phí cố định thì trả tiền nhà, tiền internet nè, tiền điện, tiền nước nè, và tiền đi subway. Đó là những chi phí cố định. Ngoài ra cái chi phí mà các bạn có thể tiết kiệm đó là tiền ăn. Có nhiều người thích đi ăn ngoài thì phải trả tiền rất là nhiều. Còn các bạn nào mà muốn tiết kiệm tiền thì nấu ăn tại nhà giống như mình. Mình không có nhớ cụ thể cái chi phí bao nhiêu hết, nhưng mà để mình liệt kê sơ sơ cho mọi người. Tiền nhà là khoảng 1.000. Xong rồi tiền điện, tiền nước, tiền internet là khoảng 200, là 1.200. Tiền subway là khoảng 120 mấy là nhiều đó không nhớ rồi, các bạn cộng dùm. Tiền cái tiếp nữa là tiền ăn. Thì nếu như mà mọi người ăn ở ngoài một lần ăn một người thì ít nhất mình nghĩ cũng phải là 3 đến 40 đô. Luôn tiền tip mình phải trả tips. Đó, các bạn nhân lên đi, ăn 3 bữa thì nhiêu 120. Tháng là nhiêu 3.000. là nghèo luôn á mọi người. Nhưng mà nếu như mà mình nấu ăn ở nhà thì mình nghĩ cái chi phí mà mình trả tiền đi siêu thị, đi chợ này cái nọ thì một tuần mình tốn khoảng 100 đến 150. Thì một tháng mình tốn khoảng 500 đô. Là ăn đã đời luôn á, ăn banh họng luôn á mọi người. Mình sức ăn của mình là mình ăn rất là nhiều thịt và rất là nhiều rau, cho nên là đó là maximum mà mình nghĩ là mọi người có thể ăn thoải mái. Mình nghĩ là với mọi người bình thường thì mọi người sẽ ăn ít hơn thì sẽ trả ít hơn. Thì tổng cộng là bao nhiêu đó quên là bao nhiêu rồi, nhưng mà đa số là trả chỉ bao nhiêu đó thôi. Ngoài ra thì nếu như mà các bạn đi học thì các bạn phải đóng tiền học và tiền bảo hiểm. Còn các bạn nào đi làm thì chỉ đóng tiền bảo hiểm thôi. Thì đó, chỉ vậy thôi, không có nhiều hết á. Nhưng mà hơi bị stress nha. Nếu như mà không đi làm mà ở New York là rất là stress luôn. Còn nếu như mà gia đình có điều kiện thì mình khuyên là ở New York. Tại vì ở New York nó rất là hay. Nó tạo điều kiện cho bạn phát triển bản thân của mình và phát triển đầu óc và kiến thức của mình rất là nhiều. Cho nên là mình khuyên mọi người hãy sống ở New York nếu như mà có điều kiện. Lúc mới qua cho đến bây giờ thì tiếng Anh của anh như thế nào? Ok, trước tiên để trả lời câu hỏi này thì mình muốn cảm ơn Cambly đã tài trợ một phần của video này. Nếu như mà các bạn chưa biết thì Cambly là một ứng dụng mà các bạn có thể học hỏi và trao đổi tiếng Anh. Các bạn có thể học bất kỳ ở nơi đâu và bất kỳ khi nào, miễn là có internet là các bạn có thể học được. Ngoài những cái phần mà học truyền thống giống như là IELTS nè, TOEFL nè, hoặc là học tư vấn thì Cambly rất là hay ở chỗ là các bạn có thể trò chuyện với lại giáo viên. Các bạn có thể hỏi bất kỳ điều gì hoặc là nói bất kỳ điều gì mà bạn muốn. Bởi vì trên Cambly có rất là nhiều cái giáo viên khác nhau trên những cái nước khác nhau, cho nên là các bạn có thể chọn những cái accent như là accent ở Mỹ nè, hoặc là accent ở Anh nè, hoặc là accent ở Úc. Dạo này mình rất là thích nghe và nói bắt chước accent ở Anh, nhưng mà mình làm cũng có hay. Tùy theo cái túi tiền của mình có thể chọn những cái gói học khác nhau. Thì ở trên Cambly các bạn có thể chọn học bao nhiêu lần hoặc là học bao nhiêu phút thì rất là thoải mái và linh hoạt. Và giá cả năm nay thì mình thấy là Cambly có điều chỉnh cho nó thích hợp với lại cái nhu cầu và thị yếu của người Việt Nam. Mình thấy là cái giá đã thấp hơn 10 đến 30% so với lại cái dịp mà Black Friday năm ngoái. Coi như là Cambly muốn đáp ứng nhu cầu và tạo cơ hội cho các bạn ở Việt Nam tiếp cận với tiếng Anh nhanh hơn và dễ hơn.
Một điều đặc biệt là tháng 6 này là sinh nhật của Camly, cho nên là để cho khách hàng thì Camly có một cái gói ưu đãi đặc biệt dành cho những các bạn nào mà đăng ký gói học 6 tháng hoặc là 12 tháng trong tháng 6 này. Ngoài ra Camly cũng dành tặng một cái bộ kit siêu đẹp được thiết kế bởi team Camly. Mình sẽ để hình ở đây khi mà các bạn đăng ký gói học trong tháng 6 này luôn. Quên nữa, thường mình làm với Camly thì mình luôn có quà cho mọi người. Quà thứ nhất là các bạn sẽ được nhận 55% giảm giá nếu như các bạn đăng ký cái gói học 12 tháng, thì mình sẽ để cái code ở trên đây. Khi mà các bạn đăng ký gói học thì nhớ nhập cái mã này vô thì các bạn sẽ được giảm 55% và được tặng cái kit mà mình nói lúc nãy. Nhưng mà nhớ là phải đăng ký trong vòng tháng 6 này ha. Còn cái quà thứ hai thì mình sẽ thông báo với các bạn trên Facebook của mình vào tuần tới, thì mọi người nhớ lên Facebook của mình để coi và biết được phần thưởng là gì ha. Cũng nhiều nha. Bây giờ thì mình sẽ quay lại câu hỏi lúc nãy. Bạn đó hỏi là lúc mới qua cho đến bây giờ thì tiếng Anh mình đã thay đổi như thế nào. Thật sự thì lúc mình qua đây là lúc đó mình 23-24 tuổi rồi, cho nên là cái việc học tiếng Anh đối với mình nó khá là chậm. Bởi vì khi mà mình đến được xong 18 tuổi thì để học một cái thứ tiếng mới thì khá là khó. Nó còn khó hơn đối với mình nữa, bởi vì mình không chỉ là tập trung học không mà mình còn phải kiếm tiền, mình phải bươn chải nữa, cho nên là cái quá trình học tiếng Anh của mình hơi chậm so với lại cái việc mà mình đã lên kế hoạch và học nhanh hơn. Lúc mà mình thấy tiếng Anh của mình chưa có giỏi thì mình kiểu như mình rất là dằn vặt bản thân á. Nhưng mà khi mà mình đã đi làm rồi và mình đã gặp rất là nhiều người rồi thì mình thấy là tiếng Anh của họ cũng không giỏi luôn, nhưng mà họ rất là sáng tạo và họ rất là thông minh, cho nên là nhà tuyển dụng thì người ta sẽ trọng những cái đó hơn. Nhưng mà mình khuyên là mình nên có một cái tiếng Anh giỏi để cho đồng nghiệp của mình hoặc là bạn bè của mình gọi là tôn trọng mình hơn và họ thấy mình hay hơn. Cho nên là cái việc học tiếng Anh của mình tới bây giờ mình vẫn luôn rèn luyện, ngày nào mình cũng học hết, nhưng mà không có phải học như là đi học ở trường, thì mình sẽ học theo cái cách của mình. Ví dụ như có từ mới thì mình sẽ ghi lại và mình sẽ tìm cái cách dùng nó, hoặc là mình sẽ nghe người ta nói nhiều thì mình sẽ hiểu nó như thế nào. Và ngoài ra là mình sẽ lên Camly để mình học nữa, thì lâu lâu nếu mà mình có thời gian cuối tuần hoặc là buổi tối thì mình lên học khoảng chừng nửa tiếng để mình biết được là cái trình độ tiếng Anh của mình như thế nào. Thì theo mình thấy sau nhiều năm trôi qua thì cái việc nghe của mình rất là giỏi và cái việc giao tiếp của mình cũng giỏi, chỉ là viết hơi dở, tại vì mình không có đọc cho nên là mình viết không có hay lắm. Nhưng mà bao nhiêu đó đối với mình là đủ đi làm và đủ sống ở Mỹ, đủ có thể gọi là sinh tồn ở New York. Ok, cái tiếp là rất là nhiều về việc sống một mình và tiền bạc. Lương ở Mỹ bao nhiêu thì gọi là thấp, cao, trung bình để sống Đất nước Mỹ rất là rộng, có 50 mấy bang lận, cho nên là mình không có thể nào mà trả lời chung được hết cho tất cả mọi người. Nhưng mà đối với lại ở New York thì mình thấy nếu mà lương mà thấp là khoảng dưới 40.000 đô. Lương mà trung bình là khoảng 60.000 đến 70.000. Còn lương mà gọi là sống thoải mái là khoảng 100.000 đô. Và lương cao là khoảng từ 200.000 đô trở lên. Để mà sống mà sinh tồn ở New York thì hôm bữa mình có ngồi mình làm lại một cái bảng thống kê là tiền mình đã chi tiêu vào năm ngoái như thế nào. Thì mình thấy được là ở New York để sống ok thì khoảng 40 đến 50.000 là ok nha, không có shopping, không có gì nha mọi người. Còn nếu mà muốn shopping thoải mái là nhiều hơn tí xíu nữa. Sống một mình anh sợ nhất gì? Sống một mình thì mình sợ nhất là bệnh, và mình đang bệnh. Mình bị ho khoảng 2 tháng nay chưa hết, mình mệt cực kỳ luôn. Khi mà mình bệnh thì mình rất là khó chịu và mình không có ai mà có thể xung quanh chăm sóc mình được. Ví dụ như bệnh nhẹ thì không nói gì, nhưng mà khi mà bệnh nặng thì cái tiền mà trả cho viện phí rất là mắc luôn cho nên là vừa stress nè, vừa mệt, vừa không kiếm được tiền nè, và vừa nói chung là mình không muốn bệnh. Và bệnh là cái điều mình sợ nhất khi mà mình sống một mình. Anh có định nuôi pet không? Anh không có định nuôi thú cưng, bởi vì anh rất là không thích bụi với lại lông xung quanh trong nhà, cho nên là anh sẽ không bao giờ nuôi pet hết. Thời gian đầu ở một mình anh có cảm giác buồn hay trống vắng không? Thời gian đầu thì hơi buồn, nhưng mà anh không có thấy trống vắng, bởi vì đối với anh rất là nhiều việc để làm, cho nên là giống như là anh đã trả lời câu hỏi này rất là nhiều lần, anh không có thời gian để buồn luôn. Bởi vì khi mà mình quá bận rộn rồi, mình vừa làm cái này xong mình nhảy qua cái khác mình làm, mình nhảy qua mình đi học, mình nhảy qua mình làm cái này cái kia, thì nó sẽ không có thời gian để mình suy nghĩ tới chuyện buồn Cho nên là mình khuyên là nếu như mà các bạn nào buồn thì ráng tìm cái gì đó để làm để cho mình quên đi cái việc buồn đó, hoặc là không có thời gian để suy nghĩ tới chuyện buồn thì các bạn sẽ không buồn. Đổi lại là các bạn sẽ có được một cái gì đó, một cái thành quả hoặc là cái kết quả hoặc là cái gì đó hay cho bản thân mình. Chắc là câu này là câu cuối cùng nha mọi người, tại vì
nãy giờ mình ho dữ quá mình chịu hết nổi. Anh có lập ra ngân sách cụ thể hay không? Câu này á, thì mình phải trả lời chắc chắn là có rồi. Bởi vì á, khi mà ở Mỹ á, các bạn sẽ phải biết chi tiêu một cách thông minh để mình có thể gọi là có một tiền dư ra. Mình không có sống với lại ba mẹ hoặc là có người mà hỗ trợ mình nếu như mà có cái gì đó bị hụt. Thì từ cái suy nghĩ đó nên là tháng nào anh cũng lập ra một cái gọi là một cái bảng để anh điền vô những cái mà anh chi tiêu. Một cái bảng nó sẽ có 2 cột, một cái cột gọi là cố định, có nghĩa là những cái tiền nhà này, tiền nước, tiền điện này, những cái tiền chắc chắn 100 mình phải trả. Và cái bảng kế tiếp đó là những cái điều mà mình có thể điều chỉnh được, có nghĩa là shopping nè, đi chợ nè, đi ăn ngoài nè, thì những cái đó có thể là flexible, có thể là thoải mái được. Thì mỗi tháng anh đều lập ra hết để anh biết là anh chi tiêu bao nhiêu, và anh phải giữ lại những cái số liệu đó để anh biết là cái cuộc sống của anh như thế nào, và bao nhiêu thì anh có thể sử dụng được trong 1 năm, và bao nhiêu là anh có thể tiết kiệm được để mua nhà nè, hoặc là mua chứng khoán nè, hoặc là để đi học tiếp nè, hoặc là để đi du lịch. Thì anh khuyên với những cái bạn trẻ mà muốn để dành, muốn có một cái tương lai tốt thì nên chi tiêu rõ ràng và có cái kế hoạch cho cái số tiền của mình. Thì hy vọng là mình trả lời được khá câu hỏi mà mọi người hay hỏi mình. Thì nếu như mà các bạn có nhiều câu hỏi hơn thì nhắn tin cho mình hoặc là comment bên dưới cho mình biết, thì mình sẽ trả lời cho mọi người khi nào mà mình cảm thấy khỏe hơn. Còn bây giờ mình sẽ đi nằm nghỉ tí xíu bởi vì mình khá là đuối. Hôm nay trời khá là đẹp, lạnh nhưng mà ấm, cho nên là mình đã quyết định đi ra ngoài chơi với lại một người bạn của mình làm cùng công ty. Thì bạn này mới dọn tới New York ở, cho nên là bạn này muốn mình dắt đi ra Chinatown chơi. Chinatown là khu phố tàu, khu mà mình rất là yêu thích bởi vì có rất là nhiều đồ ăn Việt Nam và châu Á. Thì mọi người đi theo mình hôm nay đi chơi ha. Đây là bạn của mình. What's up? You are late. Okay, so we are going to get boba tea, and then I'll let her introduce herself later. Let's get boba first. Yes. Hi. Can I get a black milk tea, large, 50% sugar, no ice, with boba? And I'll be taking a quick. Okay. Can I pay by card? Yeah, of course. Please stand up, brother. Thank you. I got the black milk tea with boba, and what did you get? I got the honey. Honey what? You don't want to pronounce that? No, I don't. It's honey chrysanthemum. Okay, let's go to the park, sit for a little bit, and then I think there's the park like right around the corner. So, Hi. Welcome to Philip's YouTube. I'm Lauren. that's it? What do you do? Yeah, I work with Philip. That's it? Yeah, I'm a junior producer helping Philip shoot whenever he needs. Yeah, I don't know. So I usually ask people on my vlog if they are single. Okay. Are you single? I'm single. I'm open. I'm To? open to whoever comes my way. Okay, slide into her DM, you Yeah, guys. slide right in. Maybe you'll get an answer. She's single and she available and ready to mingle. Yeah, exactly. Okay, where are we going now? We're going to the market. Okay, let's go. I think it's 70A Mulberry Street. Discount store? That's the store that we want to go? We are going to the vegan groceries because... Vegetarian. Let's go. What are you getting? Veggie dumplings? So right now we go into regular supermarket to get more like veggie and regular groceries. Okay, this is like frozen aisle. Shop Shay. Fried tofu. Is it the... Vegetarian. But you have to like fry one more time before you eat. Okay. I just wanna be with you right now. 너의 기억 속에 남아서 I just wanna be remembered. 너의 잔상 속에 살면서 oh yeah. I just
She cut the line like right in front of me. Yep, cut him right off. Oh my god. Lucky her, I'm okay, I'm happy today. I'm so close to like snap someone. What do you think about our little Chinatown trip? I thought it was very educational. Philip showed me all the good places, all the good stores to shop, the best places. 10 out of 10. 10 out of 10. I had the best day with Philip. 10 out of 10 across the board. Yeah. Will you ever come back to Chinatown to grocery shopping? Yeah, I will, for sure. I know all the shops. Cheap, good quality, noodles. A lot of vegan. Yes. So Veggies. gonna go to the train The train. and then going home. Yep, Philip's And then- busy. He's a busy guy. Are you not? I am. And then we'll meet tomorrow at the office. Yes. Maybe.